Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề Leverkusen xứng đáng đoạt cú ăn ba, và đó là phát biểu của huấn luyện viên Xabi Alonso sau khi khép lại trận Leverkusen hòa 2-2 trước Roma ở lượt về bán kết Europa League 2023-24. Lội ngược dòng trước Roma sau khi bị dẫn trước 2 bàn, Leverkusen đã có trận hòa 2-2 để kịch tính ở lượt về bán kết Europa League 23-24. Qua đây, đội bóng của Xabi Alonso đã ghi tên vào trận chung kết Europa League với tổng tỷ số 4-2 sau 2 lượt đấu. Đối thủ của Leverkusen ở trận chung kết diễn ra tại Dublin vào ngày 22 tháng 5 tới đây là một đội bóng khác tới từ Italia, đó là Atalanta. Nhà vô địch Bundesliga cũng đã lọt vào chung kết Cúp Quốc gia Đức diễn ra vào ngày 2 tháng 5 tới. Hôm nay chúng tôi đã thể hiện bản lĩnh tuyệt vời sau khi bị dẫn trước 2 bàn. Tôi đã nhìn thẳng vào mắt các cầu thủ của mình và thấy rằng họ muốn nhiều hơn thế. Chúng tôi vẫn còn cơ hội giành cú ăn ba và các cầu thủ của tôi xứng đáng có được cả ba danh hiệu đó. Ông thầy người Tây Ban Nha hào hứng phát biểu sau trận đấu. Còn trước mắt, chúng tôi sẽ chơi 2 trận chung kết trong một tuần. Trong khi đó, huấn luyện viên Rossi của Roma đã nói, giống như trận lượt đi ở tại Rome, chúng tôi đã chơi tốt trong 20 phút đầu tiên. Chúng tôi đã có một màn trình diễn không đến nỗi nào trước một đội bóng hàng đầu. Nhưng rõ ràng, Leverkusen đã chơi tốt. Đơn cử như họ đã có nhiều cú sút trúng khung thành. Chúng tôi không thể phủ nhận điều đó. Cũng rất đáng tiếc khi chúng tôi không thể giữ vững lợi thế trước 2 bàn và để Leverkusen lội ngược dòng với kết quả hòa 2-2. Và Xabi Alonso đã phát biểu sau trận đấu. Hôm nay, tôi đã thể hiện bản lĩnh tuyệt vời sau khi bị dẫn trước 2 bàn. Tôi đã nhìn thẳng vào cắp mắt các cầu thủ và thấy rằng họ muốn nhiều hơn thế. Chúng tôi vẫn còn cơ hội giành cú ăn ba và các cầu thủ của tôi xứng đáng có được cả ba danh hiệu đó. Ông thầy người Tây Ban Nha hào hứng phát biểu sau trận đấu. Còn trước mắt, chúng tôi sẽ chơi trận chung kết trong một tuần. Trong khi đó, huấn luyện viên Daniel De Rossi của Roma đã nói rằng, giống y như trận lượt đi tại Rome, chúng tôi đã chơi tốt trong 20 phút đầu tiên. Chúng tôi đã có một màn trình diễn không đến nỗi nào trước một đội bóng hàng đầu. Nhưng rõ ràng, Leverkusen đã chơi tốt. Đơn cử như họ có nhiều cú sút trúng khung thành. Tôi không phủ nhận điều đó. Cũng đáng tiếc khi chúng tôi không thể giữ vững lợi thế trước 2 bàn để Leverkusen lội ngược dòng và rồi đã để hòa với tỷ số